Vlog là hành trình về những chuyến đi đến những miền đất mới. Nhưng với Bỏng Ngô thì chuyến đi Vlog lần này không phải là một chuyến đi, mà đúng hơn là một chuyến trở về. Vì Quảng Trị là quê nội của Bỏng Ngô, nơi mà một phần tuổi thơ của Bỏng Ngô đã gắn bó ở đây. Và mỗi vùng trên dải đất hình chữ S này đều đẹp, nhưng với Bỏng Ngô thì Quảng Trị là một vùng quê đẹp và yên bình nhất. Vì ở đó có bà nội này, có ba này, có các cô, các bác. Cái nơi mà lần nào về á, hãy đến ăn cơm nhà người thân này mà không qua ăn cơm nhà người thân kia là chắc chắn sẽ bị giận. Vì thương nên giận đó mà. Tình người ở làng quê ven biển Quảng Trị nó mặn nồng vậy đó các bạn à. Là một người con xa quê lập nghiệp, nên mỗi lần về quê thì Bỏng Ngô lại thấm thía một cái câu thơ sâu sắc của Chế Lăng Viên. Khi ta ở chỉ là nơi đất ở, khi ta đi đất bỗng hóa tâm hồn. Và Bỏng Ngô tin rằng bất kỳ ai từng xa quê hương mưu sinh cũng sẽ đồng cảm với Bỏng Ngô, đúng không ạ? Mở đầu mà Mix ước nãy giờ, thôi vậy đủ rồi. Nơi mà Bỏng Ngô sẽ giới thiệu đến mọi người trong chuyến về quê lần này là một địa danh rất là nổi tiếng ở Quảng Trị, và đó cũng chính là một cái niềm tự hào của Quảng Trị nha. Đó là Tiểu Vương Cung Thánh Địa La Vang. Đây chính là Thánh Địa La Vang, hay còn gọi là Tiểu Vương Cung Thánh Đường La Vang nha. Và đây thực sự là một cái món quà dành cho Bỏng Ngô Micro, dành cho tất cả các bạn và đặc biệt là những bạn theo đạo Công giáo nha. Và ở đây á, thì rất là cực kỳ linh thiêng, và ở đây gắn liền với sự tích về mẹ Maria, hay còn gọi là Thánh Mẫu La Vang. Và bây giờ xin mời tất cả các bạn hãy cùng tìm hiểu về sự tích này, và sau đó chúng ta sẽ đi tìm hiểu về Thánh Địa La Vang. Nào, hãy cùng mình đi nào, đi nào, đi nào. Năm 1798, triều đình Tây Sơn bị lung lay trước sức tấn công như vũ bão từ miền Nam ra tận đèo Hải Vân của Nguyễn Ánh để báo thù đức cha Bá Đa Lộc đã giúp họ Nguyễn, đồng thời khủng bố giáo dân mà triều đình luôn cho là kẻ nội ứng nguy hiểm nhất. Bắt hết, không chừa một ai. Ngày 17 tháng 8, vua Cảnh Thịnh, con của vua Quang Trung, ra sắc dụ cấm đạo từ Phú Xuân đến Bắc Hà. Cuộc bắt đạo diễn ra chớp nhoáng, dã man và tàn ác, khiến giáo dân trở tay không kịp, nhất là trong địa bàn hai tỉnh Thừa Thiên và Quảng Trị. Để tránh sự bắt bớ của quan quân Tây Sơn, các giáo dân đã trốn vào ẩn náu trong phường Lá Vằng. Lúc ấy, phường Lá Vằng là một thôn xóm hẻo lánh, nằm mất hút trong rừng già Trường Sơn, cây cối chằng chịt, núi đồi hoang vu, rừng thiên nước độc, và nhất là đầy cọp beo thú dữ. Bây giờ đang lúc ôn dịch hoành hành, thuốc men không có, người chết như rạ, giáo hữu chỉ biết nhìn nhau thương khóc. Thật muôn ngàn cơ cực, trăm bề đắng cay. Nhưng dù nguy khốn cách mấy thì giáo hữu vẫn một lòng trông cậy vào Chúa và Đức Mẹ. Đêm đêm giáo dân thường hợp nhau lại để đọc kinh, tay mân mê tràn chuỗi, và những lời kinh đồng thanh vang lên hòa trong màn đêm rùng rợn, gió buốt từng cơn. Đêm này đến đêm khác, lời kinh như lời kêu khóc bi ai não ruột, thấu tận trời xanh. Bỗng nhiên vào một đêm, họ cùng nhìn thấy một người đàn bà đẹp, tay bồng cháu bé, xuất hiện dưới gốc cây đa cổ thụ. Có hai vị cầm đèn chầu. Họ nhận ra đó là Đức Mẹ Bông Chúa Hài Đồng. Đức Mẹ ngỏ lời an ủi họ, bảo họ hái lá cây xung quanh mà uống sẽ được lành bệnh. Các con hãy tin tưởng, hãy cam lòng chịu khổ. Mẹ đã nhận lời của các con kêu xin. Từ nay về sau, hễ ai chạy đến cầu khẩn cùng mẹ ở chốn này, mẹ sẽ nhận lời ban ơn theo ý nguyện.
Những năm sau đó, vua Gia Long thống nhất Sơn Hà, diệt đạo tạm yên. Sự tích Đức Mẹ hiện ra tại La Giang được truyền miệng khắp nơi. Năm 1886, Đức cha Gaspar cho xây đền thờ, và sau 15 năm mới hoàn tất. Đại hội đầu tiên được diễn ra năm 1901. Bổn mạng của Thánh đường La Giang là Đức Bà phù hộ các giáo hữu. Tục lệ này vẫn được tôn trọng và thi hành cho đến ngày hôm nay. Và quay trở lại với hiện tại thì đây, một tiểu vương cung Thánh đường La Vang cực kỳ rộng lớn và siêu hoành tráng. Mình quên tiết lộ với các bạn, đó là địa chỉ Thánh địa La Vang thuộc thôn Hải Phú, huyện Hải Lăng, tỉnh Quảng Trị nghe các bạn. Và hiện nay thì tại Việt Nam chỉ có 4 vương cung Thánh đường thôi nha các bạn. Đó chính là Vương cung Thánh đường Đức Bà Sài Gòn, được sắc phong năm 1959. Và thứ hai là Vương cung Thánh đường Đức Mẹ La Vang, được sắc phong năm 1962. Và thứ ba là Vương cung Thánh đường Phú Nhai, được sắc phong năm 2008. Và thứ tư là Vương cung Thánh đường Sở Kiện, được sắc phong năm 2010. Và giờ đây thì Vương cung Thánh đường Đức Mẹ La Vang mỗi năm thu hút hàng ngàn người về tham quan. Và không chỉ là những người trong đạo nha, mà có đến 50% những người ngoại đạo cũng về đây hành hương. Và bây giờ mình sẽ review nhẹ nhẹ tại trung tâm thánh đường này nha. Đằng sau bóng ngôi Mai-rô chính là tháp cổ nha các bạn. Và qua những năm thăng trầm bom đạn của lịch sử thì nguyên một cái nhà thờ thì không còn nữa, chỉ còn lại một phần của tháp cổ thôi. Điều rất là đáng tiếc đúng không nào? Đây chính là nơi mà ngày xưa nhà thờ La Vang được xây dựng. Và tấm hình nhà thờ mà các bạn đang xem được chụp vào năm 1967, trước khi bị tàn phá bởi bom đạn trong cuộc chiến mùa hè đỏ lửa năm 1972. Nay chỉ còn lại tháp chuông. Và đến bây giờ thì tháp chuông là nơi mà Bỏng Ngô cực kỳ thích và thích nhất luôn. Bởi tháp chuông là nơi chứng kiến những năm thăng trầm của lịch sử đã nhuốm màu rêu phong. Những viên gạch ngày càng được lộ rõ. Và có thể nói thì đứng ở mọi nơi, mọi góc và nhìn về tháp chuông thì cực kỳ cổ kính. Và đây là nơi check-in thần thánh dành cho các tín đồ sống ảo. Và có một cái điều đặc biệt nữa, đó là trong những cái khu sân vườn ở trong Thánh địa La Vang đều nhuốm màu rêu phong các bạn nha. Từng cái góc nhỏ chúng ta chụp hình, nếu mà dành cho những ai yêu sống ảo các bạn tới đây á, phải nói là cực kỳ đẹp đúng không? Rồi, bây giờ mình sẽ dẫn các bạn đi qua nơi đặc biệt hơn nha. Bên cạnh tháp chuông, nhìn qua phía bên tay phải, cách 50 m, bạn sẽ thấy có một bức tượng Đức Mẹ La Vang. Và ngày xưa Đức Mẹ La Vang cũng đã hiền thanh tại chính vị trí đó. Và cho đến bây giờ các bạn sẽ hỏi là 3 cái cây cổ thụ đó nằm ở đâu đúng không? 3 cây cổ thụ đó hiện tại thì không còn nữa, nhưng mà người ta đã cho xây dựng 3 cây cổ thụ để tưởng nhớ lại cái sự tích ngày xưa mà Đức Mẹ La Vang đã hiền thanh ở đó. Và có một cái điều đặc biệt nữa là đó là khi mà mọi người tới đây á, mọi người khấn nguyện á, thì sẽ được rất là nhiều điều may mắn này, và bệnh tật thì được tiêu trừ nha các bạn. Và phải nói là cực kỳ linh thiêng. Bởi vì vậy nên là ở đây ai cũng tới để có thể cầu xin nha các bạn. Ngày xưa thì tượng Đức Mẹ La Vang cũ được làm bằng vôi, nhưng sau này vào năm 2010 thì tượng được thay lại bằng tượng đá quý. Bạn sẽ thấy là Đức Mẹ đứng trên những đám mây và được điêu khắc bằng thạch anh trắng. Tà áo của mẹ được dùng bằng ngọc Pakistan, và đá này không hề có tại Việt Nam đâu nha các bạn. Còn trên khuôn mặt của mẹ được dùng bằng thạch anh hồng. Và tổng chiều cao của tượng Mẹ La Vang là cao 4 m nha các bạn. Và khi mà các bạn hành hương về đây á, thì bạn sẽ ngồi 2 hàng ghế hai bên, hoặc là đứng dưới chân mẹ và dâng lên Mẹ La Vang những lời cầu nguyện, những lời tạ ơn sẽ được mẹ chúc phúc. Và gần tượng Thánh Mẫu La Vang, hay còn gọi là tượng Đức Mẹ La Vang, còn có một giếng nước, và nhiều tín đồ tin rằng nước trong giếng có khả năng chữa được bệnh trong cơ thể.
đau thì đau nhiều bệnh lắm, viêm gan B, bệnh lý tuyến giáp, bệnh dạ dày, bệnh tê tay, bệnh sỏi mật thì bác sĩ là đi mổ đi, không đi mổ nữa. Thì xin mẹ cho hết. Là cô có lên đây xin mẹ và có hết bệnh không? Hết bệnh rồi, bây giờ đỡ nhiều rồi. Mấy bữa là thở không nổi, không có không khí cho mình thở. Để bữa là thở không nổi, bây giờ là hết bệnh luôn, xin mẹ hết bệnh. Dạ, cảm ơn cô nhiều ạ. Dạ. Và đằng sau bỏng ngô Mario chính là Vương cung Thánh đường Đức Mẹ La Vang. Và khi các bạn mà tới đây á, chắc chắn các bạn sẽ wow, to quá, to bự chà bá luôn á. Vương cung Thánh đường được xây dựng vào năm 2012 với tổng diện tích là 13.464 m² và có sức chứa đến 5.000 chỗ. Wow, lại siêu to siêu khổng lồ nữa rồi. Như các bạn sẽ thấy là Vương cung Thánh đường được đặt trên một trục đường thẳng từ cổng cho đến tháp Chuông Cổ và đến Vương cung Thánh đường. Và Vương cung Thánh đường cực kỳ rộng các bạn à. Và Vương cung Thánh đường thì thể hiện phong cách kiến trúc Việt Nam. Và ở đây mà khi các bạn muốn tới đây mà hành hương á, mà các bạn ở lại qua trưa hoặc là các bạn ở lại qua đêm thì các bạn chỉ cần cầm chứng minh nhân dân vào trong nhà hành hương để chúng ta có thể nhận phòng nha, hoàn toàn miễn phí. Và ở trong này phải nói là phòng cực kỳ sạch sẽ và thoáng mát, có điều hòa này, có máy quạt này và có chăn ấm đệm êm. Các bạn chỉ cần là xách ba lô vào, đi vào trong và ngủ nghỉ thôi nha. Nhớ nha, hoàn toàn miễn phí và không hề tốn một đồng nào luôn. Những cây cầu đưa lối hay những vườn cầu nguyện cũng trở nên rất là thơ mộng. Và mình đảm bảo nơi đây chắc chắn sẽ làm bạn say lòng. Các bạn ơi, nãy giờ chắc chắn các bạn sẽ đặt một câu hỏi, đó là hai bạn đồng hành cùng trong clip của mình là ai đúng không nào? Đó chính là Trang Dương và bên này là Thùy Dương. Nghe cái tên giống như hai chị em đúng không nào? Như vậy là chúng ta đã đi gần hết clip rồi và cảm ơn các bạn đã xem hết clip của mình. Và nếu các bạn có yêu thương bỏng ngô Mario á, thì các bạn cũng đừng quên nhấn like, share, subscribe và để ủng hộ cho mình nha. Và đừng quên để lại một cái lời bình luận để bỏng ngô có thể biết là các bạn đang xem vlog của mình. Và đừng quên yêu thương bỏng ngô và nhớ là nhấn like, subscribe. Cảm ơn các bạn rất nhiều và hẹn gặp lại các bạn trong những tập tiếp theo.